Bonjour. Xin chào. Slow down, little fella. Bình tĩnh đi chú nhỏ, đâu có gì phải lo. Nó đang sợ khiếp đi. Tôi muốn về nhà. Có ai biết bố tôi ở đâu không? Em à, có lẽ bố em còn ở cửa hàng bán thú nuôi ấy. Cửa hàng bán thú nuôi hả? Tôi từ cửa hàng bán cá của Bob. Siêu thị thú nuôi, quầy cá kiển mua theo đơn đặt hàng. Mạng đi, vậy chú em từ đâu vậy đây? Từ quầy biển. À, biển, biển thật à. Nó chưa được sát trùng. Jack, dân, tắm rửa cho nó. Dân. Biển, à, biển được. Nó sạch rồi. Đại dương xanh, nó ra sao hả? Vừa rộng, vừa xanh.